Xin chào các bạn, ngày rằm tháng 10 cũng đã sắp đến. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món chè trôi nước ngũ sắc. Chè trôi nước ngũ sắc hay còn gọi là bánh trôi nước là món ăn quen thuộc thường có trong các ngày rằm hoặc dịp thôi nôi đầy tháng. Khi nấu chè trôi nước cần có một chút tỉ mỉ của người nấu để tạo ra những viên chè đủ màu sắc. Chè nấu chỉ dùng bột nếp, không cần trộn thêm khoai nhưng vẫn mềm dẻo, không bị cứng. Tạo màu cho các viên chè bằng các màu sắc hoàn toàn tự nhiên, không dùng phẩm màu. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau nấu món chè này nhé. Để nấu chè thì nguyên liệu của mình có ở đây là 500g bột nếp Thái. Bột nếp này mình dùng loại nhồi bằng nước lạnh hoặc là nước ấm chứ mình không dùng nước sôi để nhồi nha các bạn. 150g đậu xanh cà vỏ này mình đã vo sạch, cho vào một ít muối và ngâm trong nước ấm được 4 tiếng để khi mình nấu đậu nó sẽ mau mềm hơn. 400g đường cát trắng, 100ml nước cốt dừa nguyên chất, 300ml nước cốt dừa dảo để nấu đậu, 1 muỗng canh bột nghệ, 50g lá dứa, 20g lá cẩm và 1 trái gấc. Để lấy màu lá cẩm thì mình sẽ bắt lên bếp 200ml nước. Các bạn nấu cho nước gần sôi thì mình sẽ cho lá cẩm vào. Mình sẽ dùng đũa mình ấn cho lá cẩm được ngập đều trong nước. Sôi được một lúc thì lá cẩm đã bắt đầu ra màu. Các bạn sẽ nấu trong khoảng 15 phút cho lá cẩm ra hết màu và nước nó kẹo lại còn khoảng 50ml là được. Lá cẩm đã ra hết màu thì sẽ chuyển sang màu xanh đen như thế này. Mình sẽ tắt bếp và để cho nước lá cẩm này nó nguội. Trái gấc thì mình sẽ bổ đôi ra. Trái này nhiều hạt quá các bạn. Gấc là mình chỉ sử dụng hạt, mình bỏ cái phần vỏ bên ngoài nha các bạn. Trái gấc có nhiều hạt mà mỗi lần nấu ít như vậy mình chỉ dùng khoảng 2 hạt. Cái phần dư còn lại thì các bạn sẽ chia nhỏ ra, cho vào tủ lạnh để đông đá. Mình để dành mình dùng dần cho những lần nấu sau hoặc mình nấu những cái món khác. Màu đã được chuẩn bị xong thì mình sẽ đi nhồi bột. Mình cho bột ra một cái thau và cho vào đây 100ml nước ấm. Các bạn sẽ trộn đều cái phần bột này lên. Tiếp đến sẽ cho 100ml nước cốt dừa nguyên chất vào. Khi nhồi bột thì mình sẽ cho nước vào từ từ để mình nhồi, chứ mình không có cho hết một lượt vào, bột của mình nhồi nó sẽ không có được đều. Cho vào đây 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ bóp cho cái phần dầu ăn và muối này nó đều với bột nha. Khi mà các bạn cho nước cốt dừa và dầu ăn vào các bạn nhồi thì viên chè của mình khi nấu xong á, nó sẽ bóng đẹp và có cái mùi thơm của nước cốt dừa. Chia bột ra làm 5 phần và mình sẽ đi tạo màu cho bột. Màu gấc thì các bạn sẽ cho vào đây là 2 muối. Mình bóp lấy cái phần thịt bên ngoài và mình bỏ đi cái phần hạt nha các bạn. Muốn mà màu nó được đậm hơn thì các bạn sẽ tăng cái lượng gấc lên nha. Đây là cái hạt gấc màu đen nè, mình sẽ bỏ đi. Các bạn sẽ cho vào đây khoảng 60ml nước ấm để mình nhồi bột. Nhưng các bạn cũng nhớ là mình cho từ từ thôi nha. Các bạn mua lỡ gặp phải bột cũ thì nó sẽ hút nhiều nước hơn bột mới. Bột này khó nhồi ở chỗ là nhiều khi các bạn nhồi các bạn thấy nó còn rất là khô. Các bạn cho thêm xíu nước vào, tự nhiên bột nó sẽ bị nhão ra. Cho nên mỗi lần các bạn chỉ cho từng ít nước vào để các bạn nhồi thôi. Khi mà đã nhồi bột mịn rồi thì các bạn sẽ dùng bọc ni lông các bạn đậy lại để cho bột nghỉ khoảng 3 đến 4 tiếng. Tiếp đến là mình sẽ đi tạo màu vàng cho bột. Các bạn sẽ cho bột nghệ vào trong bột, mình trộn đều lên. Riêng cái phần bột với nghệ này thì mình sẽ cho khoảng 70ml nước ấm vào mình nhồi. Do có thêm bột nghệ nên mình sẽ tăng thêm 10ml nước ấm. Bột nghệ ăn thì nó rất tốt cho sức khỏe, nhưng nếu các bạn không thích thì các bạn có thể tạo màu cho bột bằng hạt dành dành hoặc là bí đỏ cũng được. Các bạn nhồi đến khi nào các bạn thấy khối bột nó dẻo mịn không còn dính tay là được. Mình sẽ dùng một cái bọc mình đậy bột lại để mà mình ủ bột.
Khi các bạn ủ bột xong sau 3 đến 4 tiếng thì bột của mình nó sẽ còn nở ra thêm nữa. Và đây là 5 màu bột mà mình đã nhồi được. Màu trắng thì các bạn sẽ cho nước ấm vào các bạn nhồi. Màu xanh thì các bạn sẽ cho lá dứa vào cối để xay và vắt lấy nước. Màu lá dứa, lá cẩm và màu trắng thì các bạn sẽ cho khoảng 60ml nước vào để các bạn nhồi. Trong thời gian chờ cho bột nở thì mình sẽ đi nấu đậu. Các bạn sẽ cho vào đậu một xíu muối. Mình sẽ trải đều đậu ra. Cho vào thêm là 300ml nước cốt dừa dảo. Các bạn sẽ đậy nắp lại để cho kín hơi giúp cho đậu mau mềm hơn. Thời gian mình nấu đậu là khoảng từ 2 đến 30 phút là đậu sẽ chín. Cho đậu gato và tranh thủ lúc đậu còn nóng mình sẽ tán mịn cái phần đậu này ra. Đậu đã nguội rồi thì sẽ khó tán mịn hơn khi mà đậu nó còn nóng. Hôm nay mình bị bệnh nên giọng của mình hơi khó nghe, các bạn chịu khó nghe nha. Đậu xanh đã mịn rồi thì các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng canh đường. Để nhân này ăn đỡ ngán thì các bạn cũng có thể cho dừa vào cùng với nhân đậu xanh. Chờ cho đậu nguội thì mình sẽ đi vo nhân. Mỗi một viên nhân là khoảng 10g đậu xanh. Các bạn có thể dùng một cái muỗng cà phê nhỏ để mà mình lường. Mình nấu cái viên chè nhỏ, còn nếu như mà bạn nào muốn nấu viên chè lớn thì các bạn có thể cho 15g đậu xanh nha. Vo chè thì mình sẽ chia mỗi viên khoảng 20g bột, còn nấu chè lớn hơn thì các bạn sẽ chia khoảng 30g. Mình vo tròn viên bột, rồi nắn cho bột dẹp xuống thành hình tròn, có độ rộng vừa lớn hơn viên nhân một xíu. Cho nhân vào giữa và mình dùng tay mình nắn cho cái phần bột nó ôm sát lấy phần nhân. Ở chỗ những cái mép bột như thế này thì mình sẽ bóp cho kín lại. Các bạn bóp không kín và bột không ôm sát phần nhân, có không khí lọt vào thì khi luộc chè, viên chè rất là dễ bị bể. Sau đó mình sẽ vo cho viên chè được tròn và láng miệng. Vo chè xong thì mình sẽ để chè lên một cái bọc ni lông để khi mình luộc mình lấy chè lên không có bị dính. Và các bạn cứ lần lượt vo cho hết 5 màu chè còn lại nha. 500g bột nếp thì mình sẽ vo được 30 viên chè. Khi luộc thì thường mình sẽ luộc chè màu trắng trước. Các bạn bắt lên bếp một nồi nước và chờ cho nước thật là sôi. Mình cho lần lượt từng viên chè vào, nhưng mà trước khi cho vào thì mình sẽ vo lại một lần nữa để cho viên chè được tròn đẹp và láng mịn. Bột lúc nãy khi vo chè còn dư thì mình sẽ vo chè ỉ mình cho vào nồi nước luộc này luôn. Khi chè chín, chè sẽ nổi lên trên mặt nước. Chè ỉ nhỏ nên nó nổi lên trên trước rồi. Các bạn chờ đến khi nào những viên chè lớn nó đều nổi lên trên mặt nước hết là chè đã chín. Mình luộc khoảng 9 đến 10 phút. Chè nhìn bóng như thế này là do mình nhồi bột, mình cho nước cốt dừa và dầu ăn vào á. Mình vớt chè ra một thau nước lạnh. Chè lúc mới vớt ra còn nóng nổi lên trên mặt nước, khi nguội lại sẽ chìm xuống. Màu của trái gấc cho màu đẹp và không có bị ra màu khi nấu, nên mình rất thích dùng gấc để tạo màu. Các bạn sẽ bỏ cái thau nước lạnh mà mình vớt chè ra lúc nãy và mình chuẩn bị một cái tô nước mới để ngâm chè. Ngâm trong khoảng 4 đến 5 tiếng để giúp cho chè được mềm dẻo hơn sau khi nấu. Và mình ngâm riêng biệt từng màu để hạn chế cho các viên chè nó bị lan màu. Trong lúc ngâm thì thỉnh thoảng mình sẽ lắc nhẹ để những viên chè nó tách rời nhau ra. Các bạn nhìn nè, chè có nhiều màu sắc trông rất là đẹp mắt và hấp dẫn. Cuối cùng mình sẽ đi nấu nước đường để thả chè vào. Các bạn nấu sôi 500ml nước lọc cùng với 400g đường cát và một xíu muối. Đường này các bạn có thể tăng giảm tùy với cái khẩu vị của mình. Khuấy cho đường tan và cho gừng cùng với lá dứa vào để cho nước đường được thơm. Mình nấu cho nước đường này kẹo lại rồi mới cho chè vào, thì khi nấu xong chè sẽ bóng đẹp và ít có bị ra màu. Khi mà nước đường kẹo lại còn khoảng 2/3 thì mình sẽ cho lần lượt các viên chè vào. Mình sẽ cho chè trắng vào trước. Tiếp theo mình sẽ cho chè màu lá dứa vào.
Màu lá dứa mà muốn lên màu đậm thì các bạn cho nước lá dứa vào trong ngăn mát tủ lạnh, các bạn để lắng xuống, sau đó mình sẽ bỏ nước phía trên, mình lấy cái tinh chất lá dứa để mình đi nhồi bột thôi. Còn màu lá cẩm mà các bạn muốn cho nó ít bị ra màu thì khi nấu nước lá cẩm, các bạn phải nấu cho nước lá cẩm nó thật là kẹo lại, thì khi nấu các viên chè của mình nó không có bị ra màu nhiều. Thả hết các viên chè vào thì các bạn sẽ nấu thêm khoảng 3 phút cho chè thấm nước đường. Cuối cùng mình cho thêm gừng cắt sợi vào để chè được dậy mùi thơm. Bạn nào không thích ăn cay nhiều thì mình khỏi cho vào cũng được. Dùng vá ấn cho gừng được ngập trong nước đường. Nếu như có bọt thì các bạn sẽ vớt bọt để cho nước đường được trong, và mình tắt bếp. Như vậy là mình đã nấu xong nồi chè trôi nước rồi đó. Mình cho chè ra chén và mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Chè trôi nước này các bạn cho thêm đậu phộng và nước cốt dừa ăn sẽ ngon hơn. Từng viên chè tròn tròn nhỏ nhắn có nhiều màu sắc trông rất đẹp mắt. Với cách nấu chè này thì các bạn có thể để được 2 ngày mà vẫn mềm dẻo, không hề bị cứng. Cũng đã sắp đến ngày rằm rồi, các bạn hãy thử vào bếp để làm món chè trôi nước ngũ sắc này. Trước tiên là để cúng rằm, sau đó là cho gia đình và người thân mình cùng thưởng thức, và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!